Xin chào tất cả ba mẹ và các bé. Hôm nay, Monkey Care xin được gửi đến ba mẹ hướng dẫn các bước cài đặt chương trình trên các thiết bị sử dụng hệ điều hành Android, giúp ba mẹ dễ dàng cài đặt và kích hoạt Monkey Junior. Trước tiên, ba mẹ kết nối Internet và mở trình ứng dụng CH Play. Tại đây, ba mẹ nhập ô tìm kiếm Monkey Junior. Sau đó, ba mẹ hãy nhấn vào ô cài đặt và chờ trong khoảng vài phút để tải chương trình về. Thời gian tải tùy thuộc vào đường truyền mạng của gia đình mình nhé. Sau khi cài đặt thành công, ba mẹ ấn mở. Mark and Jane will accompany you in Monkey Junior. Nếu chưa có mã kích hoạt, ba mẹ nhấn vào đây để trải nghiệm phiên bản miễn phí của chương trình. Với phiên bản này, bé có thể tham gia học 2 bài học mẫu đối với mỗi trình độ. Nếu ba mẹ đánh giá ứng dụng hoặc gửi ý kiến đóng góp tới chương trình, bé có thể học thêm 4 bài nữa ba mẹ nhé. Còn nếu đã có mã kích hoạt rồi, ba mẹ nhập mã kích hoạt vào ô trống và sử dụng phiên bản đầy đủ của chương trình. Có tới 6 ngôn ngữ, chia ra thành 8 chương trình học khác nhau với 3 cấp độ, dễ, trung bình và nâng cao để bé tham gia học tập. Tới bước này, ba mẹ tiếp tục lựa chọn ngôn ngữ và cấp độ phù hợp cho bé. Sau đó chọn đồng ý để tải khóa học về. Đây là bài học đầu tiên ba mẹ tải về sau khi cài đặt hoàn thành. Ba mẹ lưu ý, sau khi học xong khóa học này và muốn tải thêm các khóa học khác cho bé thì trong quá trình tải khóa học mới, thiết bị của ba mẹ cần giữ kết nối Internet ổn định nhé. Màn hình hiện lên Multisensory. Đây là giao diện đầu của mỗi bài học. Tại cấp độ dễ, ba mẹ hướng dẫn bé kéo sang bên để thao tác chuyển giữa các slide bài học. Common animals. Fish. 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 Như vậy là tớ đã hướng dẫn ba mẹ đầy đủ các thao tác cài đặt, kích hoạt và sử dụng chương trình rồi. Rất đơn giản và dễ thực hiện phải không? Đừng quên, Monkey Care luôn sẵn sàng đồng hành cùng ba mẹ qua hotline 1900 636052 và email monkey.xin.chào@monkey.edu.vn. Cảm ơn ba mẹ đã quan tâm theo dõi. Chúc ba mẹ cùng các bé có một lộ trình học tập thành công cùng Monkey Junior.